甚至，có nghĩa là thậm chí. Trong câu biểu đạt quan hệ tăng tiến gồm hai mệnh đề, ý nghĩa mệnh đề sau càng gần với mệnh đề trước. Sau đây chúng ta học câu thứ nhất. Ta bệnh de tai yan zhong la, xu ruo de shen zhi lian hu xi dou hen jian nan. Có nghĩa là anh ấy ốm rất nặng, yếu đến mức thậm chí thở cũng rất khó khăn. Ta bệnh de tai yan zhong la, xu ruo de shen zhi lian hu xi dou hen jian nan. Mời các bạn đọc theo Thu Nguyệt. Ta bệnh de tai yan zhong la, xu ruo de shen zhi lian hu xi dou hen jian nan. Mời các bạn đọc lại lần nữa. Ta bệnh de tai yan zhong la, xu ruo de shen zhi lian hu xi dou hen jian nan. Mời các bạn học từ mới. Bệnh có nghĩa là bệnh, ốm. Bệnh, bệnh, bệnh. Mời các bạn học tiếp từ mới. Yán trọng có nghĩa là nghiêm trọng, nặng. Yán trọng, yán trọng, yán trọng. Mời các bạn học tiếp từ mới. Xu ruo có nghĩa là yếu, ốm yếu. Xu ruo, xu ruo, xu ruo. Mời các bạn học tiếp từ mới. Hu xi có nghĩa là hô hấp, hít thở. Hu xi, hu xi, hu xi. Mời các bạn học tiếp từ mới. Jian nan có nghĩa là khó khăn, gian khó. Jian nan, jian nan, jian nan. Mời các bạn học câu thứ hai. Jin nian dong tian yi dian ye bu leng, shen zhi dou bu yong chuan mian ao. Có nghĩa là mùa đông năm nay không lạnh chút nào, thậm chí không cần mặc áo bông. Jin nian dong tian yi dian ye bu leng, shen zhi dou bu yong chuan mian ao. Mời các bạn đọc theo Thu Nguyệt. Jin nian dong tian yi dian ye bu leng, shen zhi dou bu yong chuan mian ao. Mời các bạn đọc lại lần nữa. Jin nian dong tian yi dian ye bu leng, shen zhi dou bu yong chuan mian ao. Mời các bạn học từ mới. Dong tian có nghĩa là mùa đông. Dong tian, dong tian, dong tian. Mời các bạn học tiếp từ mới. Yi dian có nghĩa là một tí, một chút, một ít. Yi dian, yi dian, yi dian. Mời các bạn học tiếp từ mới. Lạnh có nghĩa là lạnh, rét. Lạnh, lạnh, lạnh. Mời các bạn học tiếp từ mới. Miễn ảo có nghĩa là áo bông. Miễn ảo, miễn ảo, miễn ảo. Mời các bạn học câu thứ ba. Hào xin nhân tại wo khun nan shi shen chu la yuan zhu zhi shou, ke wo shen zhi bu zhi dao ta men de ming zi. Có nghĩa là người tốt bụng đã giúp đỡ tôi trong lúc khó khăn, nhưng tôi thậm chí không biết tên tuổi của họ. Hào xin nhân tại wo khun nan shi shen chu la yuan zhu zhi shou, ke wo shen zhi bu zhi dao ta men de ming zi. Mời các bạn đọc theo Thu Nguyệt. Hào xin nhân tại wo khun nan shi shen chu la yuan zhu zhi shou, ke wo shen zhi bu zhi dao ta men de ming zi. Mời các bạn đọc lại lần nữa. Hào xin nhân tại wo khun nan shi shen chu la
援助之手，可我甚至不知道他们的名字。Mời các bạn học tiếp từ mới. 好心人 có nghĩa là người có lòng tốt, người tốt bụng. 好心人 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 Chúng ta học tiếp từ mới. 援助 có nghĩa là viện trợ, giúp đỡ. 援助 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 Chúng ta học tiếp từ mới. 知道có nghĩa là biết, 不知道, có nghĩa là không biết, 不知道, 不知道, 不知道. Chúng ta học tiếp từ mới. 名字, có nghĩa là tên. 名字, 名字, 名字. Mời các bạn học câu thứ tư. 他追求新颖奇特甚至不怕被人质疑。Có nghĩa là anh ấy theo đuổi mới mẻ, lạ lùng, thậm chí không sợ người khác chất vấn. 他追求新颖奇特甚至不怕被人质疑。Mời các bạn đọc theo Thu Nguyệt. 他追求新颖奇特甚至不怕被人质疑。Mời các bạn đọc lại lần nữa. 他追求新颖奇特甚至不怕被人质疑。Mời các bạn học từ mới. 追求 có nghĩa là theo đuổi. 追求追求追求Mời các bạn học tiếp từ mới. 新颖 có nghĩa là mới mẻ. 新颖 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 Mời các bạn học tiếp từ mới. 奇特 có nghĩa là lạ lùng, đặc biệt. 奇特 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 Mời các bạn học tiếp từ mới. 质疑có nghĩa là chất vấn. 质疑 质疑